cái tiền nói nóng với nó phân tích cũng nóng đợt này là lấy tổ để cái làm ăn lớn này không nữa nó lại đổi ý cái này mình nhất định là phải cắm một lượt để lấy tiền tỷ này sang nước khác ông nó đổi ý cái hẳn nó biết được giờ này mình hợp tác với tiền thành công để mua lấy tiền mua đất mua khuôn đất mới để làm như là hiện đại như là nói để khang trang hiện đại như là nói để đưa vợ chồng nó sang bên đấy cho nó mở to cái mắt ra nó biết đây là để nó kiếm được ra tiền không phải giấu nếu đến ai cả không phải phụ thuộc đến người nào cả. Để nghĩ xem là tấm tổ nó ra rồi tấm cái bọn cho vay nghèo hơn bọn nào nghèo hơn tao đã quyết rồi để ta cứ làm mày nghèo cái gì mày biết cái gì mày vẫn dình tao từ nãy nào mày dình mẹ mày từ nãy nào mày dình đâu à hiểu biết gì mà can thiệp đấy tao biết nhất thì tao nói chuyện với người khác cái gì rình mò tao nói bao nhiêu lần là không biết cái gì quái khói đâu cứ đi rình mò người khác nói chuyện đấy hôm nay mày viết lách cái gì đấy tao không muốn mày can thiệp vào cái việc làm ăn của tao đâu nhé mặc kệ tao thì tao không cần gì đâu lách cái gì nó không cần gì đâu không biết cái chuyện gì cả đâu có can thiệp đấy tao đã bảo tao không gặp lần này biết cái gì đấy cái việc làm ăn của tao mày cứ ngăn cản thế nào vậy không được ngăn cản việc làm ăn của tao mình biết trong ngu nào rồi ngớ ngẩn như thế rất nguyên nhận không có kết quả gì đâu không kéo gì là lưu là thế nào còn lâu như thế nào còn là ngu đâu không lo cái gì cho gia đình này đẻ không đẻ được lo toan không biết là lo toan cho chỗ kiếm tiền còn giá cái sự thế nọ thế kia không biết cái giống gì nữa thế là anh là mày ném cao với cái quyền từ đầu đến đuôi thế bây giờ ta làm gì cái việc ta làm gì đây là đất của nhà tao đến chủ hộ chủ ta là chủ ta có quyền ta làm gì việc của tao mày hay ta cho mày ở giả ta ngoài đấy mày láo tuyết ta ngoài đấy không cấm được
còn viết cái gì nữa. Ta đã bảo rồi, ta làm cái gì là quyền của tao ấy. Mày chỉ nói là muộn tao là có tiền, mày biết lo mà biết đầu tư là thế thì mới có tiền mà làm ăn mà sinh sống này chứ. Là tao làm cái gì là mẹ của tao, mày suốt ngày mày chùi lắm, chữa mẹ chữa làm ăn chữa đâu đã chùi lắm rồi. Ta làm ta chỉ nói là thằng Thảo thôi chứ không phải riêng của ta đâu mà mày cứ vớ vẩn. Mày im đi. Mày sợ tao mày không đã không nhẹ lái gì rồi, mày sợ tao bán cái hết này đi. Không mày không có chỗ mình nữa ấy đi. Mày không có chỗ ở đi. Ê, mày tao nói mày không nhẹ rồi, mày ở đây chả có ích lợi gì đâu. Thế mà tao làm gì là việc của tao, quyền của tao, nhà của tao, đất của tao, mày hẳn nói. Mày nhẹ nó mới hết rồi mà mày cứ nhẹ nó tay, tao cho mày ở chứ mà. Mày như thế này, mày khuyên lời khuyên thì ăn con tao thôi. Thôi mày đi ra kia mày làm cái gì làm đi, bước mày đi cho nó quát mắt tao. Đi ra nhà đi. Chứ rồi, cái nhà của tao không ra cản, nó không là ngăn cản. Ngăn cản gì? Lại bắt đầu khóc lóc á, lại bắt đầu á. Ta làm gì mà phải khóc lóc? Đúng rồi, con đồng chả biết lo là cái gì. Chỉ nét ngứa mắt rồi. Rồi không biết rồi nó như nào, nó cứ bám mà nó ngồi lên. Sao mà ngứa mắt thế mới. Đi ạ. Thôi, em đứng đây. Bây giờ lại khóc. Nhà có chuyện gì hả? Nhà lại có chuyện gì em? Đi vào trong nhà, mẹ có chuyện gì? Để đi vào trong nhà đi, để tắt máy xe vào trong nhà xem có chuyện gì. Em vào trong nhà mẹ để nói chuyện xem có chuyện gì mà sao em lại khóc đấy. Mẹ ơi, thế hôm nay lại có chuyện gì mà mẹ suốt ngày nói vợ con thì vợ con lại không khóc này? Tao chả có làm gì mà nó khóc, nó thấy chồng mày nó lãnh nhẹ nó làm tô với chồng nó có làm sao nó được đấy. Mày cứ thế thì nó chả thế, nó chả thấy chồng mày nó chả khóc. Hôm nay lại có chuyện gì thế này mẹ? Mẹ định đưa sổ đỏ cho Tuyền. Con thấy nguy hiểm lắm, mẹ đừng làm như vậy. Con chỉ tham gia với mẹ. Vậy thôi, giờ trên mạng nhiều có lừa đảo. Mẹ ơi, mẹ bao nhiêu lần người ta lừa rồi mẹ vẫn không rút được kinh nghiệm ra hay sao mà bây giờ mẹ lại còn cầm cả sổ đỏ đi cắm cho cái Tuyền này? Ta thấy cái Tuyền nó cũng tốt đấy, ta là riêng nó là này, không có làm gì lừa đâu. Qua đây nó cũng tốt đấy, nó cũng làm tốt đấy. Tao không phải là tao cắm sổ ngay Tuyền đâu, đây là việc làm ăn của tao. Thế mà tao là chủ hộ, cái đất này với cái nhà này là tao xây. Đấy là chúng mày biết cái gì mà chúng mày ăn tiền đấy. Con cũng biết mẹ là chủ gia đình nhà mình, quyền của mẹ. Nhưng mà mẹ phải nghĩ nếu mà bây giờ mất cái đất này thì mẹ tính sao? Nhà mình ở đâu? Không mất mà. Việc làm ăn lớn đấy, không mất đâu con à. Tao làm chỉ muốn là nó tốt cho con trai của mẹ thôi. Mà con đã bảo rồi, con không được liên quan đến cái Tuyền này cơ mà. Con đã không có chuyện ngày xưa rồi, mẹ cứ sao mà bây giờ mẹ cứ níu kéo mà còn làm ăn trên Tuyền này nữa. Tao thấy nó, Con không thích chính dáng với Tuyền này nữa. tao thấy nó cũng tốt đấy, nó làm tốt đấy. Mẹ không biết gì. Bây giờ trên cơ quan con có rất nhiều hồ sơ liên quan đến lừa đảo tài chính, cho vay nặng lãi. Mà dạo này con thấy mẹ lạ lắm. Vòng vàng với dây chuyền đi ở đâu ra mà con thấy mẹ đeo suốt ngày đeo này. Đấy này thấy con bé nó tốt là cái tiền nó tốt như thế, nó đi nước ngoài này nó có tiền đấy. Nó cũng là quen biết của mày ấy, quen biết gia đình từ trước là nó mua quà nó biếu tặng. Nó mới tặng mẹ khuyên vàng này vòng cổ ấy, con dây chuyền ấy. Nó tốt thế mà. Của biếu là của lo, của cho là của nợ.
Mẹ cái tài sản lớn như thế kia mà mẹ cũng dám nhận, con cũng không hiểu mẹ. Bây giờ nó chỉ đưa tặng mẹ một ít tài sản này kia là mẹ đã bắt đầu tin rồi. Mày chả biết cái giống gì này. Ai đâu ai ăn chả lấy. Thôi quà cáp người ta tặng mẹ rồi thì con không nói nữa. Còn cái sổ đỏ này mẹ mà mang đi cắm là chúng con không đồng ý đâu. Mẹ phải suy nghĩ cho kỹ đi. Việc làm ăn của tao, tao làm ăn của tao không cấm được. Bây giờ là đất làm lý đất nhưng mà tao là chủ hộ rồi. Thế bây giờ là tao lên không lập mày đã nói thế tao sẽ sang mấy cái tao ở tao không bỏ cái đất này đây nữa mà tao để lại cho tao đi, tao có tiền có của mà tao không sợ gì cả. Mẹ bảo mẹ sang Mỹ ở thì mẹ ở với ai? Mẹ tưởng đi được sang Mỹ dễ lắm đấy. Chả lẽ tao tiền của tao có trong tay rồi tao trả rồi thì tao trả, còn chúng mày hẳn rồi thì tao cho mượn đất ở, còn lúc nào khi nào có cần đến tao lại về tao nói. Tao nói trước tao biết thế, không phải của chúng mày đâu. Mà đất này là đất của cha ông. Chúng con có một phần ở đây. Chứ mẹ làm như thế là chúng con không đồng ý đâu. Cha ông ấy là của mẹ, thừa thế là của mẹ. Thế còn những việc chúng mày muốn giáo muốn lết tao không cho chúng mày. Đất này là đất của cha ông. Con không thích mẹ mang cái đất của cha ông rồi đi cầm cố để lấy tiền đầu tư này nọ gì cả. Mày đừng khôn làm gì mày, tao là mày tuổi là mày còn đến dạy tao. Mẹ đừng có đồng tiền làm mờ con mắt. Đừng để sau này xảy ra cái chuyện gì rồi mẹ lại hối hận không kịp đâu. Con vợ chồng con chỉ muốn tham gia với mẹ như thế. Làm cái gì thì làm, mẹ phải suy nghĩ trước. Mày đừng có, mày chỉ nghe lời con vợ mày đến túi này đi. Tao là mày tuổi nào mày còn đến dạy tao à? Hả? Đây là vợ chồng con chỉ muốn khuyên mẹ như thế, chứ ai nhắm phát mắng mẹ. Và đây vợ con này cũng khuyên mẹ là đúng đấy, mà mẹ lúc nào cũng chửi mắng cô ấy để cô ấy khóc. Mắng thì tao nói là đúng rồi, chửi gì? Tao chửi thằng chửi cô nào hả? Anh chỉ nói thôi. Chứ cô làm gì? Thôi mẹ, vợ chồng con tham gia với mẹ thế thôi. Còn mẹ đừng có mang cái sổ đỏ của gia đình nhà mình đi cầm cố làm gì. Con đang làm trong ngành pháp luật rồi, mẹ đừng làm cái chuyện gì dính đến pháp luật nữa. Vợ chồng con không thích nhá. Mẹ làm cái gì mẹ cũng phải suy nghĩ, chứ không để đồng tiền làm mờ con mắt. Thôi đi làm đi, tao không biết thế. Đi xuống nấu cơm đi. Tao không biết thế. Đấy, mẹ cứ phải suy nghĩ trước nhá. Trước khi làm cái gì mẹ phải suy nghĩ cho kỹ đi. Mày cứ phải dạy lời tao hả? Mà con cũng nói với mẹ nhé, vợ con tham gia thế là đúng đấy, mà mẹ đừng bao giờ nặng lời với vợ con nữa. Mà con đã phải lên tận bên ngoại để xin phép để đón cô ấy về. Con đã hứa là bảo vệ cô ấy rồi. Mẹ lúc nào cũng nặng lời trách móc cô ấy. Thế không ai là công chúa nhà anh rồi. Tôi không thèm nặng nữa. Tôi đi thăm Tây ở, tôi không ở nhà nữa đâu. Mà tôi nặng lấy công chúa của anh. Con đã bảo với bà ngoại là con sẽ hứa bảo vệ với vợ con rồi. Mẹ cứ làm cái gia đình này rối tung hết lên. Cái người còn lành này, bao nhiêu mà lành này. Chia sẻ với chồng nó, bảo với chồng nó là này. Không ăn việc làm của mình, liên lạc hết được tất cả mình. Trong việc làm ăn phận buồn khi nói ăn lần nó tốt thế mà phải nó khác thì còn lâu mới là như thế. Là nó cũng tốt thế. Bà ơi, em nấu cơm nhé. Anh ra cho gà cho vịt ăn. Rồi xong rồi anh cho anh cùng ăn nhé. Lớn lên ghê rồi.
này, cành lớn này Tết là được gà thịt nên là ăn thoải mái. Sáng nó biết đây là cho ăn được chưa, để đói nữa. Biết như là thuyền xui khiến này nào rồi đi tắm sổ đỏ này, mình phải theo dõi thuyền này cũng được, không là để cho đảo thật thì nó mất hết nhà cửa tài sản. Nhà thì cả tin dễ nghe lời, giả xấu thì sau này nếu có xảy ra chuyện gì thì đúng là tối chết không kịp. Không mình không có ác ý với tôi đâu, nhưng mà sợ lừa đảo trên mạng rất là nhiều, cũng có nhiều trường hợp lừa cắm sổ đỏ rồi cũng mất trắng hết. Mình cũng phải lưu ý cái chuyện này. Hãy ký ế nấu mẹ là sổ đỏ rồi làm sao nó ra lại nước loại nó lại nấu đi mất ở mình, mất cơ hội. Ăn tháo này có thể nấu cái dễ cái khẩu như vậy, nhưng không được làm ăn lại mất cơ hội. Em tôi nói mất tinh thần lại thấy tháo nó lại nấu thì mất cơ hội làm ăn. Đây rồi đây là cái này mình ăn thì ấy rồi như phải là tắm như phải là tỷ hơn tỷ. Một vài tháng là mình có lại nặng to ăn đủ rồi, cái này rau to này mình phải ra là mình nấu ở nấu ở đó nó không biết để dần dần ai biết tên rồi đó không biết. Mình nấu mình trồng mình nấu mình làm dần mình thảo nó đi mình thấy mất cơ hội làm ăn. Mình không còn anh những chuyện như vậy mình cả kéo tại giờ đây thảo nó đi làm thì đảo đi ra kia đây làm đủ vườn nó cũng cũng hết cả vườn đủ để làm cái chuối cái ăn này cái rau này của nên là vẫn gấp hết ở trong kia nữa có đi làm. Thảo ơi, Thảo, có đi ai làm gì làm rồi có đi ra làm rồi thu đất đi đủ vườn á, đứa nhà mà đâu ngủ với đâu à? Chiều nay con được nghỉ ở nhà, cái tường cũng xây xong hết rồi, bây giờ còn cái chỗ cái cây mình du đổ đấy mới đống cát thì chắc là để con ở nhà con dọn dẹp hơn. Đấy, đây ngủ đi cây ngủ đi theo ai làm đi dọn giống ở cổng đi mà đổ ở ngoài nhà. Và con đang nghĩ là chở cái cây vào trong vườn thì mình để sau này đập ra để trồng rau nó dễ. Đất đây nó hơi cằn thì cho cái cây vào nó đỡ bị cằn cỗi gì đâu, đất mới vào đấy. Ai lại cầm đi ra du xe cây vào đặt đi eo lấy búa mà đặt mà thả thảo nhắc làm đi rồi đặt ra lấy nhắc rồi trồng rau trồng chuối. Vâng, thế mẹ cứ ngồi đấy chúng con ra làm nhé. Đi ra làm lúc thì cứ nằm trong nhà mãi không biết cá à. Thầy ở xã hội này thả ra để nó đi làm rồi nên mình ra khi mình đi canh kia là ở tiền thân này ở trên canh này đấy thì ở nơi em túc mây hay lên rồi lừa nó ngủ lên tuổi với con tuổi với nó không có mồm không biết trẻ này tuổi với có cơ hội mà nó đó thì kéo ăn tiền về con này
hôm nay mình phải đuổi lên trên để gọi được tiền ra. Alo, bác à? Chưa hả? Chưa đây. Dạ vâng ạ, con đây. Đó, hôm nay có mình Thảo nhà thôi, xong rồi cháu lát sang năm có tiền nó góp lấy cháu dân thuốc mê năm nay nhá. Vâng ạ, thì có mỗi anh Thảo ở nhà thôi à? Thì không thế nào rồi à bác? Lát đuổi nó sang dưới gần rau bên kia để có cơ hội đấy cháu ạ. Vâng ạ, thế bây giờ con mặc quần áo con sang luôn nhá bác nhé. Rồi. Bây giờ con mặc quần áo con sang luôn bác nhé. Ok. Giờ mình phải đảo nó đi xem tính rau không. Xong rồi gọi nó kia sang. Mình xào để xào nó ngập đất cho nó già. Đây. Ông ơi, con đi sang bên kia tới rau ở vườn bên kia cho con mình nắng ngay nè cô hết rồi. Còn cái việc nặng là để cho Thảo ngay ở nhà lúc đỡ vợ làm đỡ vợ để cho nó sang bên kia nó tưới cho nó nhẹ nhàng. Thôi mẹ ơi, để hai vợ chồng con cùng làm cho nó nhanh xong. Công việc này thì cứ để hai vợ chồng con làm xong. Còn ít này để Thảo làm mình cái hồng nó để cho nó đi sang bên kia nó tưới rau rồi. Không rau khô hết rồi, không có rau ăn đâu. Hay này mà đi nhẹ nhàng để cho nó ấy, còn nó ít làm tí nữa là xong rồi Thảo làm đi để cho họ sang bên kia tưới. Rồi thì tôi không phải em sang đấy tưới rau không sợ nó khô ấy. Mấy hôm nay vợ chồng mình không sang đấy được. Còn việc này để anh làm cho. Rồi em đi sang làm xong về sớm nhé. Để anh chở nốt xong anh đập cho nhé. Em cứ đi sang đấy đi. Sang đấy xong rồi làm về sớm nhé. Thôi em cứ sang bên đấy tưới rau giúp anh nhé. Anh chở nốt ít đồ đống gạch vữa ngoài kia. Thợ xây giờ còn thừa nhiều quá. Đi xong rồi về sớm nhé con nhé. Gần đây còn đống cát rồi nữa xong rồi Thảo chở cho mẹ chở về trong kia cho nó gọn nhé. Vâng. Để đây đi lại trước là chuẩn. Đây đống cát này con chở vào trong chỗ gốc cây xấu ấy nhé. Vẫn để vào đâu cho nó gọn được. Vâng, đợt này ngày nghỉ thì tranh thủ làm mẹ. Mai con lại phải đi làm xa rồi. Mấy hôm nhờ anh xây xong rồi cây mẹ yếc này canh xếp gọn như hết đây rồi. Giờ mình chỉ trở vào để nay mai đập ra để trồng rau này. Rất là tốt cây. Mấy cái này con tự đổ vào hốc rau lên cho mẹ nhé. Vâng. Chả đổ hốc rau. Vâng. Cây cau này nằm ra quả rất dài, khó chăm sóc à. Cau này một năm cũng có mấy trăm nghìn tiền cau. Cây cối này cũng phải vun trồng rồi, cây cối mới tưới sao tươi được. Gia đình mình cứ phải vun vén vào, gia đình mới hạnh phúc được. Cây cau xanh đẹp. Ra xúc nốt chỗ cát chỗ cổng vào cho nó gọn sạch sẽ cổng này.
xúc hết cái cát này gạt cho nó gọn chỗ cổng này đi lại cho đỡ vướng. Anh em thợ xây vẫn thừa nhiều cát quá. Lần lại lâu sang thế. Mình điện lại xem chưa. Sang chưa đấy cháu? Cháu đang sang hả? Đi làm nơi chưa? Còn mỗi mình xào ở nhà đi sang nơi đấy. Mình đã ở nhà mới xào ở nhà. Nhanh lên. Không phải hồng mà sắp ra đấy. Nhanh lên đấy. Con chào bác Sư. Chào cháu nhé. Dạ vâng. Em chào anh Thảo ạ. Tưởng biết sang đây làm cái gì không biết. Dạ. Đến mát nhờ bác nhỉ? Ở đây mát mới. Muốn nước cho cháu. Uống nước ạ, con mời bác uống nước ạ. Anh Thảo ơi, anh Thảo ngồi đây uống nước đã. Ngồi đây nghỉ đã, anh làm cái gì đấy? Em sang nhà anh chơi có việc gì vậy? Dạ không ạ, em xuống đi thăm bác thôi, anh cứ vào đây ngồi nghỉ đã. Anh em mình nói chuyện. Thôi nếu em sang đây chơi với mẹ anh thì em cứ ngồi uống nước với anh nhé. Anh có đang dở chút việc. Trước thợ xây vẫn còn đống cát thì kia anh chuyển nốt cho nó gọn. Anh lạnh nhạt với em thì anh cứ ngồi đây ngồi uống nước đã, ngồi nghỉ đã anh. Thôi em sang đây chơi mẹ đấy, mẹ Tuyết Tuyền nhé, con đang bận chút việc. Đấy, bạn gái nó lạnh nhạt không ngồi đây mà muốn nước cái thằng này. Mẹ, con đã nói mẹ bao nhiêu lần rồi, con đã có gia đình rồi thì mẹ đừng có nói chuyện như thế nữa. Rồi lúc Tuyền này hiểu lầm con. Sao một ngày lấy sang chơi không được mà phải như thế, không là ấy thì cũng là làm xóm lắm nhưng nó sang chơi không được cái thằng này. Bác ơi bác, sao bây giờ anh Thảo lạnh nhạt với con như thế hả bác? Rồi từ hôm mà bác với cháu nói chuyện nhau thế xem đến lúc này Thảo nó nghe tiếng về vợ chồng nó nói nhau. Cái thằng Thảo nó quản bác mấy câu thì nói không ra gì. Thế là bác đang ở nhà gia đình. Anh Thảo ơi, anh ngồi đây nghỉ đã. Thôi em cứ ngồi uống nước với mẹ anh nhé. Anh có chút việc anh phải làm, nghỉ có thời gian nên là anh phải làm cho xong việc. Anh Thảo chịu khó thế. Vừa làm việc ở xã xong về lại vẫn lao động ở nhà nữa bác nhỉ? Không làm nữa chẳng ai làm nữa mà lau chân. Con vợ thì lười. Đã đẹp trai thì lại công việc tốt mà lại chịu khó. Anh cứ ngồi đây nghỉ đã anh ơi, cho đỡ mệt. Để con mang thuốc ăn đi. Con mang theo rồi. Để con lấy xem để đáp nào Thảo nó ra nó uống nước. Vâng. Nó nghỉ lại đó. Dạ. Bác nhìn anh Thảo bác nhé. Đây để con chọn thuốc ra. Dạ. Con cho là nhiều nhẹ thôi. Bác yên tâm. Không phải nó ngủ mãi rồi. Bác yên tâm.
cái liều. 5 tiếng thôi. Vâng ạ, 1 tiếng đến 1 tiếng rưỡi là hết thôi. Để con lắc qua đã. Thế ta, xong rồi đấy bác ạ. Xong rồi đấy. Bác bảo anh Thảo uống đi nhá. Con bảo anh đấy chắc anh ấy không vào đâu. Bác bảo anh ấy nhé. Biết Tuyền sang đây có việc gì mà dạo này thấy thân thiết như mẹ mình thế không biết. Cứ thấy đi qua đây lại suốt nhà mình mà nghe nói chuyện nghe thân thiết thế. Không vâng, giở trò gì trước là thấy mẹ bảo là làm ăn với Tuyền này. Anh Thảo làm mệt rồi cứ vào đây nghỉ đã. Anh ơi em cứ ngồi uống nước mẹ anh. Không, em đến đây thăm bác, em với anh cũng là hàng xóm láng giềng thôi, cứ ngồi đây uống nước nghỉ ngơi đã. Anh cũng tranh thủ thời gian nghỉ để chuyển nốt cái đống cát ra ngoài cổng để đỡ vướng ạ. Cái sau này mình phải nể mặt mẹ tí rồi đấy, mà uống nước gì nó mẹ trước kia mà nó không thì nó cũng vẫn là hàng xóm thì sao mà mày phải nể mặt mẹ tí mày không ở đâu uống nước à? Không nể khách thì nể mặt mẹ tí vào đây uống nước rồi đây. Thôi được rồi, em ngồi để anh đẩy nốt chuyến cát này xong anh quay nhé. Dạ vâng ạ. Anh ơi, anh vào đây ngồi uống nước anh. Được rồi, để anh để đẩy cái xe vào đây ạ. Vào đây ngồi nhé. Đây ạ. Anh làm vất vả không nhỉ? Ôi em ạ, có thời gian nghỉ ở nhà cái tranh thủ làm chút việc cho nó xong. Vừa rồi xây cái tường kia bừa bộn quá. Dạ. Anh ơi, anh uống nước đi anh. Em cứ để đây, anh uống. Dạ. Thế em về lâu chưa? Dạ em cũng mới về ạ. Anh về rồi anh cứ uống nước đi đã. Con đi. Đây làm thất lại Tuyền nó ăn mài thế con uống nước thì con cố uống đi Tuyền nó ăn mài. Uống đi anh ạ, rất vất vả. Em sang chơi nhà anh thì có chén nước thì em uống nước đi. Vâng ạ. Em mời anh. Anh à, mệt lắm không anh? Công tác xã hội thì anh cũng đi suốt ngày, có thời gian nghỉ về làm chăm chút ở vườn với quanh nhà. Làm này cũng mệt. Dạ. Hôm nay cũng nắng. Thế chị sao không giúp anh ạ? Nhà anh vừa rồi hai vợ chồng cũng mới đập ít đất đây để ra vườn để trồng rau, chị lại sang bên vườn bên để tưới rau. Dạ. Đợt này em sang nhà anh chơi có việc gì? Dạ không ạ, em sang thăm bác thôi. Em với bác thi thoảng vẫn qua lại, em quý bác thì em sang thăm bác thôi anh ạ. Thế em sang uống nước. Vâng ạ. Vâng anh. Ô, thế nào? Thế nào đây Thảo? Thảo ơi. Ồ, hôm nay nó làm sao đây? Ngày này con cũng hơi mệt nên là xoáng đầu. Đau đầu cũng. Anh Thảo ơi. Ồ, làm sao đây? Mặt nổi ngay hết cả rồi, làm sao đây? Nhiên con thấy hơi đau đầu. Đau đầu đi vào giường ngủ. Ô anh Thảo ơi, đi vào giường ngủ lại gãy ra. Trời đi vào giường. Đi vào giường đi. Trời. Anh ơi, anh Thảo ơi, đi em dìu anh vào giường. Anh Thảo ơi. Con ơi. Anh Thảo ơi, con lại đi vào trong nhà đi vào trong nhà. Bác khỏe bác vâng ạ. Con bị làm sao nè? Đi trúng gió. Đây là gió máy rồi, đi vào trong nhà nằm. Nằm người hết. Đau đầu quá mẹ ơi. Đây anh ơi, đi vào phòng nghỉ ngơi anh ơi. Trong nhà chán đấy, đi ra này. Đây ạ. Đấy. Anh lên gối này, anh Thảo ơi. Anh nằm lên trên này không là nằm này. Em đi ngoài em mệt chút. Thảo với cháu nhé. Anh lên này. Ở cháu đấy. Vâng ạ. Đây anh ơi, lên trên này. Anh nằm lên gối này anh ơi. Anh. Đây. Ra đây. Em ơi, anh lên gối, lên giường đi anh. Thôi em đi ra ngoài đi. Vâng. Chỉ mệt chút thôi, em đi ra. Dạ. Không là ở cháu nhá. Cháu người này là lặn bọn này. Thảo hết lặn ra đây, cái cùng cái hồng nó về là ấy. Đi ra ngoài. Anh ơi.
Để anh xanh. Anh Thảo ơi, anh sẽ chỉ là của em thôi nha. Em sẽ không để anh thuộc với cô gái nào nữa đâu. Thân hình này, cơ bắp này, cơ thể này sẽ chỉ là của em thôi nha. Đó. Em sẽ phải chụp ảnh để khi nào hứng thú là sẽ gửi cho con vợ câm của anh. Nào em chụp nha. Anh sẽ chỉ là của em thôi nha anh nha. Ai đấy? Sư Linh ơi. Ồ, dạ. Gì đấy ạ? Gì đấy ạ? Hàng tôi chưa, đã chưa? Dạ ok xong rồi. Bác ơi, khi nào mà chị Hồng về bác nhớ nói to lên cho con biết nhé. Cảnh sát đấy nhé, tôi đi Hồng chắc nó chắc là. Vâng. Thế là đợt này là thành công đó. Dạ. Với ngã này, xuống đấy. Xong rồi. Đã biết là nó đi đâu, Thảo đi đâu, tao đi chơi đâu, lúc tao ở nhà lên. Thấy nó ở nhà rồi, chả biết nó chơi đâu, tao buồn đi chơi là ngồi lê là chả biết rồi. Không biết nó đi đâu với nhau, chả biết rồi. Nó dài, nó đi nhau này, nó coi, nó cứ biết cái hầm nó lại. Vâng. Nhưng mà nấu cơm đi, tối rồi, chứ nấu cơm đi. Còn thằng Thảo nó đi đâu với tao, chả biết, tao về đấy, tao trở lại trong nhà, tao không biết rồi nó ở đâu. Chị nghe em lại thích. Trời em. Vậy, không như em nghĩ đâu. Vậy. Em đi ra đi. Anh. Em đã làm gì anh rồi? Anh ơi. Em đi ra khỏi nhà anh đi.
đi ra khỏi nhà anh. Anh Thảo ơi. Em vào với anh không này. Vợ ơi. Anh Vợ nghe anh. Em đợi anh nha. Anh ơi. Để anh đợi anh giải thích ra. Không phải chuyện em như em nghĩ đâu. Mẹ, có phải mẹ My Tuyền đã lừa gạt con không? Mẹ anh cho anh biết đâu là mình mẹ anh Cô đi về đi. Cô là phá vỡ hạnh phúc của tôi đấy. Anh hiểu lầm em rồi. Bác ơi, cái lần này á chắc chắn là con Câm nó không ở đây được nữa rồi. Thế đã con Câm đã ở ngoài làm như thế. Thế là thành công thế này. Vâng. Đã để cho con làm con dâu ạ. Vâng ạ. Con cái chị Câm đấy lần này bỏ đi hẳn rồi bác ạ. Thế à? Vâng ạ. Lần này sẽ không về nữa đâu. Thế thì có cơ hội rồi đấy nhá. Vâng ạ. Thế là bác cũng phấn khởi cháu này làm con dâu bác. Vâng. Dạ rồi đấy. Vâng ạ. Thế Chị ấy cứ không về đây chắc chắn là anh Thảo sẽ về với con thôi. Chắc chắn là phải đi khỏi đất này. Vâng ạ. Thành công rồi nhá. Vâng ạ. Thế là nhưng mà đã lúc đã cháu nhiệt tình như thế là đã như là cháu phải từ lúc đã nhé làm được nhé. Vâng ạ. Thế là bây giờ là con về đấy nhé. Xong mai bác cầm sổ sang nhà con. Xong rồi con gọi đội cầm sổ kia cho bác. Xong rồi bác lấy tiền đầu tư. Bác cứ yên tâm nhé. Chỉ cần trong vòng 1 tuần thôi là con sẽ cố gắng, con sẽ giúp bác là hoàn thành. Là lấy lại hết gốc nhá. Phải giữ đúng này đúng không? Vâng ạ. Vâng bác. Cái vấn đề của anh Thảo chắc nữa bác tự giải quyết cho giúp con nhé. Con Thảo cứ để bác lo. Vâng ạ. Còn cái chuyện sổ đỏ là mai nhớ bác cầm lên cho con nhé. Rồi cầm lấy cái sổ đấy, cầm độ cái nhà này phải cầm lấy 1 tỷ để đầu tư sớm nhé. Con sẽ giúp bác thành công nhé. Thế mai bác đem xuống bác vẫn giấu ở chỗ làm đất này. Vâng ạ. Vâng. Thế nhá. Bây giờ con về nhé. Dạ vâng ạ. Cảm ơn nhé. Mai nhớ nhá. Mai nhớ đưa cho con sớm đấy nhá. Vâng. Thế con về luôn nhá. Dạ. Đây thành công mai này nó nhất định là đem sổ xuống để lấy tiền tỷ về. Đây là con cái không dám xin vẻ là già này này. Bây giờ thì kiếm được ra tiền rồi. Để rất khoát là con kia phải ra khỏi đất này. Bây giờ lấy tiền là tốt rồi này. Đây phải là con dâu mình rất khoát là phải làm con dâu mình. Mình ở đây này. Thành công. Vợ ơi! Vợ ơi! Ở đây thấy bóng dáng vợ đi đường này mà không biết cô đi đường nào. Ngã tư này thì... Vợ ơi! Chờ anh! Chờ anh không biết được vợ. Không, thế kia không thấy, có khi cô chạy đường này rồi. Vợ ơi, em hiểu lầm anh rồi. Thế rồi đợt này mình lại phạm một sai lầm lớn rồi. Không biết ăn nói nào với nhà vợ bây giờ. Để cô ấy bỏ đi đến này, trong đêm thế này. Vợ ơi, chờ anh vợ ơi. Em đừng bỏ anh nữa. Hồng ơi, biết em đêm hôm em bỏ đi đâu, lạnh như này. Bây giờ đi đâu bây giờ? Không thấy bóng dáng em đâu. Trời tối thế này không biết cô ấy bỏ đi đâu. Hồng ơi, thằng này không thấy, hay là cô ấy đi đường kia rồi. Hồng ơi, vợ ơi, em đi đường nào? Em hiểu lầm anh rồi. Vợ ơi.
đây. Trời tối này không biết vợ đi đâu. Không biết ông trời phù hộ cho con tìm được cô ấy để con đưa vợ con về để con giải thích. Mẹ quá tệ, biết ngay mẹ và Tuyền sắp xếp cái vụ này chắc là lừa mình. Hồng ơi, anh không tìm được em, anh nhất định phải tìm được em. Anh không tìm được anh sẽ không về. Phụ, trời rét thế này không biết cô ấy đã đi đâu bây giờ. Đêm khuya thành vắng thế này, trời lại còn rét nữa, không biết cô ấy đi đâu, vào chỗ nào ấm áp. Mình phải đi tìm cô ấy, không tìm được cô ấy thì mình sẽ không về. Vợ ơi! Đi hết mấy cái con đường quanh làng mà không thấy vợ đâu. Mà vợ mới về đến nhà mấy hôm nay, chắc vợ không về bên ngoại nữa. Sợ bà lo thì chắc chắn vợ sẽ không lên nhà ngoại nữa. Không biết hay vào nhà bác, căn nhà cũ ngày xưa hai vợ chồng vừa ở bên đấy trồng rau bên đấy xem có vợ có về bên đấy không. Rét mướt này em đi đâu để anh lo.
Ui, cửa mở này hay là vợ mình về đây rồi? Vợ đi làm về đóng cửa đây mà. Hồng ơi, vợ ơi, em có đây không? Vợ ơi, Hồng ơi, em có đây không? Hồng ơi, em ở đâu? Cho anh gặp đi. Em có về đây không Hồng ơi? Bây giờ em ở đâu bây giờ? Cậu gì ơi, cậu còn đây không? Cái cậu hôm vợ bảo cho tá túc ở đây mà cũng không thấy cậu đây đâu nhỉ? Chị chết rồi, anh biết tìm em ở đâu Hồng ơi? Đêm hôm này rét mướt này, cô ấy lại là con gái nữa, lại còn không nói được nữa. Không biết có tá túc ở đâu không, giờ biết tìm em ở đâu. Tôi giờ phải đi tìm tiếp, để vào một mình đi đường đấy nguy hiểm.